Chim sẻ, loài chim trông có vẻ vô hại mà chúng ta thường gặp trong cuộc sống hàng ngày, lại ẩn chứa một bí mật đáng ngạc nhiên. Những chú chim nhỏ bé này không chỉ là những sinh vật dễ thương mà chúng ta thường thấy bay lượn trên bầu trời hay đầu trên cành cây. Những chú chim nhỏ màu nâu này thường thấy bay lượn trong công viên và vườn tước là bậc thầy trộm tỏ. Chúng không chỉ đơn thuần là những kẻ lang thang vô hại, mà còn là những chiến binh tinh ranh trong thế giới tự nhiên, sử dụng chiến thuật xảo quyệt và hành vi hung hăng để chiếm lấy những địa điểm làm tổ tốt nhất cho mình. Những con chim sẻ này không ngần ngại đối đầu với những loài chim khác để giành lấy nơi ở lý tưởng. Tuy tiếng hót líu lo của chúng nghe có vẻ hiền lành, nhưng hành động của chúng trong thế giới cạnh tranh khốc liệt của loài chim lại kể một câu chuyện hoàn toàn khác. Tiếng hót của chúng có thể là một cách để đánh lừa những loài chim khác, khiến chúng không ngờ tới sự táo bạo của chim sẻ. Sự táo bạo của chúng thật đáng kinh ngạc, thường nhắm vào những tổ chim được xây bởi những loài chim lớn hơn nhiều, ngay cả những loài chim nổi tiếng hung dữ. Chim sẽ không ngần ngại đối đầu với những kẻ thù lớn hơn để đạt được mục tiêu của mình. Nhưng làm thế nào mà những chú chim trông có vẻ bình thường này lại có thể chiếm đoạt tổ của những loài chim khác? Điều này không chỉ đòi hỏi sự dũng cảm mà còn cần một chiến lược tinh vi. Câu trả lời nằm ở sự kết hợp giữa mưu mẹo chiến lược, sự kiên trì không lấy chuyện và một chút vũ lực. Chim sẽ biết cách tận dụng mọi cơ hội, từ việc xây dựng tổ mới đến việc chiếm đoạt tổ của loài khác để đảm bảo sự sống còn và phát triển của mình. Chim sẻ đã phát triển một loạt các chiến thuật để chiếm đoạt tổ một cách mạnh mẽ. Những chiến thuật này không chỉ thể hiện sự thông minh mà còn cả sự kiên nhẫn và quyết tâm của chúng. Một phương pháp phổ biến là quấy rối không ngừng. Chim sẻ sẽ không ngừng tấn công và quấy rối những con chim lớn hơn, khiến chúng không thể yên ổn trong tổ của mình. Chim sẻ thường hoạt động theo cấp hoặc nhóm nhỏ, sẽ liên tục tấn công những chủ nhân thực sự của tổ, bổ nhào và mờ vào chúng cho đến khi chúng bỏ tổ của mình. Những cuộc tấn công này có thể kéo dài hàng giờ, thậm chí hàng ngày, cho đến khi con chim lớn hơn không còn chịu nổi và phải rời đi. Sự quấy rối dai dẳng này có thể làm mệt mỏi ngay cả những con chim kiên quyết nhất, buộc chúng phải từ bỏ địa điểm làm tổ khó kiếm được của mình. Khi con chim lớn hơn rời đi, chim sẽ nhanh chóng chiếm lấy tổ và bắt đầu làm tổ của mình. Một chiến thuật khác liên quan đến sự lén lút và lừa dối. Chim sẽ chờ đợi thời điểm thích hợp khi chủ tố không có mặt để thực hiện kế hoạch của mình. Trong khi chủ tố đi kiếm ăn, chim sẽ len vào và bắt đầu lấy đi vật liệu làm to, từng chút một. Chúng sẽ dần dần làm suy yếu cấu trúc của tớ, khiến nó trở nên không an toàn cho chủ tố khi quay trở lại. Chúng thậm chí có thể để trứng của mình vào tổ, hy vọng đánh lừa chim bố mẹ khi chúng quay trở lại để nuôi con của chúng. Điều này không chỉ giúp chim sẻ có nơi an toàn để đẻ trứng, mà còn giảm bớt sự cạnh tranh về nguồn thức ăn. Chiến lược lén lút này, tuy có vẻ tàn nhẫn, nhưng lại làm nổi bật cam kết kiên định của chim sẻ trong việc đảm bảo một nơi trú ẩn an toàn cho con non của chúng. Những chiến thuật này cho thấy sự thông minh và khả năng thích nghi của chim sẻ trong môi trường tự nhiên khắc nghiệt. Động lực đằng sau những hành động có vẻ khắc nghiệt này, tất nhiên là sự sinh tồn. Chim sẻ là loài chim làm to trong học, nghĩa là chúng thích nuôi con non trong sự an toàn của một cái lỗ hoặc khe nứt có sẵn. Tuy nhiên, các học làm tổ phù hợp là một nguồn tài nguyên hạn chế, và sự cạnh tranh cho những vị trí đặc địa này rất khốc liệt. Đối mặt với sự cạnh tranh như vậy, chim sẻ đã tiến hóa để trở nên cơ hội và thích nghi, tận dụng mọi cơ hội để đảm bảo một địa điểm làm tổ. Hành vi chiếm tổ của chúng, tuy có vẻ hung hăng, nhưng chỉ đơn giản là phản ánh bản năng bẩm sinh của chúng để đảm bảo sự tồn tại của gen của chúng. Trong thế giới của chúng, đó là vấn đề thích nghi hoặc diệt vong. Phần 4. Sự thật tàn khốc của thiên nhiên. Thực tế khắc nghiệt của tự nhiên quy định rằng sự sống còn thường phải trả giá bằng sinh mạng của những loài khác. Trong thế giới tự nhiên, mỗi sinh vật đều phải đấu tranh để tồn tại, và điều này thường dẫn đến những cuộc chiến tàn khốc và không khoan nhượng. Chim sẻ, trong hành trình thống trị tổ của mình, đôi khi phải giết chết con non của nạn nhân. Những hành động này không chỉ là sự cạnh tranh, mà còn là một phần của chiến lược sinh tồn. Hành động tàn bạo này, mặc dù đáng lo ngại khi quan sát, nhưng không phải do ác ý mà là do bản năng lạnh lùng, tính toán để loại bỏ cạnh tranh. Bản năng này đã được phát triển qua hàng triệu năm tiến hóa, giúp chim sẻ có thể bảo vệ và nuôi dưỡng con non của mình một cách hiệu quả nhất. Bằng cách loại bỏ con cái của đối thủ cạnh tranh, chim sẻ tăng cơ hội cho con non của mình phát triển mạnh. Điều này đảm bảo rằng nguồn tài nguyên hạn chế như thức ăn và không gian to sẽ được dành riêng cho con non của chúng. Tớ bị đánh cắp, giờ đây không còn nhu cầu của những con chim trước đó, cung cấp một môi trường an toàn và bảo mật cho đàn con của chim sẻ.
Đây là một chiến lược sinh tồn hiệu quả, mặc dù tàn nhẫn, nhưng nó giúp đảm bảo sự tiếp tục của loài. Đó là một lời nhắc nhở khắc nghiệt về bản chất không khoan nhượng của thế giới tự nhiên, nơi sự sống còn thường đòi hỏi sự thực dụng tàn nhẫn. Trong thế giới này, chỉ có những kẻ mạnh mẽ và thông minh nhất mới có thể tồn tại và phát triển. Phần 5. Khả năng thích nghi và cơ hội. Chim sẻ đã thể hiện khả năng thích nghi đáng kinh ngạc, phát triển mạnh trong nhiều môi trường sống khác nhau, từ thành phố nhộn nhịp đến vùng nông thôn. Khả năng khai thác môi trường sống của con người để kiếm thức ăn và nơi ở đã góp phần vào sự thành công rộng rãi của chúng. Chúng nhanh chóng học hỏi và thích nghi hành vi của mình, khai thác các cơ hội mỗi khi chúng xuất hiện. Bản chất cơ hội của chúng vượt ra ngoài việc chiếm tổ. Chim sẻ nổi tiếng với khả năng nhặt rác, sẵn sàng tiêu thụ thức ăn thừa bị bỏ đi và thậm chí đột kích các máng ăn cho chim dành cho các loài khác. Khả năng thích nghi và cơ hội này đã cho phép chúng phát triển mạnh trong một thế giới liên tục bị định hình bởi các hoạt động của con người. Phần 6. Tác động đến các loài chim khác. Hành vi chiếm tổ của chim sẻ có thể có tác động đáng kể đến các quần thể chim khác, đặc biệt là những loài dựa vào cùng một nguồn tài nguyên làm tổ hạn chế. Ví dụ, các loài như chim lam đã bị suy giảm dân số ở những khu vực chim sẻ sinh sống nhiều. Sự cạnh tranh về học làm tổ có thể gây áp lực đáng kể lên những loài ít hung dữ hơn này. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhớ là chim sẻ chỉ đơn giản là đóng vai trò của chúng trong mạng lưới sự sống phức tạp. Hành động của chúng tuy có vẻ gây bất lợi cho một số loài, nhưng là một phần của sự cân bằng tự nhiên của hệ sinh thái. Thành công của chúng là minh chứng cho khả năng thích nghi và khả năng phục hồi của chúng. Phần 7. Loài chim của sự kiên cường. Chim sẻ, mặc dù có kích thước nhỏ và vẻ ngoài bình thường, là minh chứng cho sức mạnh của sự kiên cường và thích nghi. Hành vi chiếm tổ của chúng tuy có vẻ tàn nhẫn, nhưng lại phản ánh cam kết kiên định của chúng đối với sự sinh tồn. Chúng đã tạo ra một vị trí cho riêng mình trong một thế giới đầy thách thức, phát triển mạnh trong môi trường mà nhiều loài khác phải vật lộn. Vì vậy, lần tới khi bạn bắt gặp một con chim sẻ trông có vẻ vô hại đang bay lượn trong khu vườn của bạn, hãy nhớ rằng đằng sau vẻ ngoài bình thường của nó là một sinh vật có sự xảo quyệt, khả năng thích nghi và quyết tâm không lấy chuyện đáng kinh ngạc, một thế lực nhỏ bé nhưng hùng mạnh trong thế giới loài chim.